Great tips for cleaning faucets from the inside that few people know. Để tủ lạnh cho giờ chân ra. May này vào trong không được không cháy hết người, Cháy hết cả lồng chân, cháy chặt. nhưng hôm qua thấy bảo từ đêm qua đi vệ sinh nó ấy nó nghỉ cho con này. Vừa sáng nay nhà nó bế ra bếp là giật mình nên là chó kịp phát thì ở giữa bếp chịu chết, Cháy hết người, cháy cái chân đằng sau. nó chạy vào xong nhảy ra luôn. Cái quả đấy là không nhảy ra luôn mình lấy rồi là vào thì Nhảy ngon, nhưng mà nếp. cái nó không làm bánh khẩu kiểu như là nó nhân nha. Rồi, kéo đi.